Hello cả nhà, chào mừng mọi người đến với bài số 13 và ngày hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu cái cách để tackle một dạng từ thần trong IELTS, đấy là dạng có chữ and. Dạng này không chỉ có dạng opinion mới có đâu nhé, tất các dạng khác đều có. Cứ xuất hiện chữ and là bắt buộc mọi người sẽ phải chú tâm vào nó. Ok? Mình sẽ phải nói về cả hai nhé, hoặc thậm chí cả ba. Cứ có nhiều cái mà and vào với nhau phải nói tất. Nên á, nếu bạn nào chỉ nói về một cái và không nói về những thứ còn lại, tối đa mọi người sẽ được 5 điểm cho dạng opinion, bởi vì nó chỉ có một chiều thôi, mình giải quyết thiếu mất một nửa của nó, vậy thì mình sẽ bị 5 điểm. Riêng với dạng này này, some people believe that nó có hai chiều đúng không? To protect local culture, tourism should be banned in some areas. Đấy là view số 1. Nếu mọi người address cái view này được thì ok đúng không? Tối thiểu được 5 rồi. Well, whereas others think that change is inevitable. And này, từ thần xuất hiện. Banning tourism will have no benefits. Nếu mà mọi người chỉ tập trung vào banning tourism will have no benefits và quên đi cái change is inevitable, thì mọi người có nói về cái view còn lại đúng không? Và vẫn đưa ra opinion của mình chẳng hạn, vẫn hoàn thành hết nhiệm vụ, nhưng cái phần view B này nó không được fully covered như thằng view A, vậy tối đa mọi người 6 điểm hoàn thành nhiệm vụ. Những bạn nào mà em 7, em 8 các thứ chẳng hạn mà gặp cái kiểu này bị 6 điểm một cái yếu tố rồi thì khả năng rất cao là tạch đúng không? Nên là đây là dạng super tử thần. Đây một từ rất là tử thần cho bài này. Mình đã từng bị một bài như vậy. Lần đấy mình viết thậm chí còn hay hơn cả bài được 8.5 cái lần mình thi, và lần đấy mình được 7.5. Bởi vì đề bài có hai phần, mình giải quyết có mỗi một phần thôi, mình viết cực kỳ ngon từ hướng cuối, mình kiểu check lại hết từ hướng cuối, tất cả các thứ đều ok, mình rất tự tin bài đấy sẽ được 8.5 đến 9, nhưng mà well mình xem được 7.5. Và trước khi mình có điểm mình đã bảo thôi chết rồi, có hai phần mình chỉ address có một phần, vậy hoàn thành nhiệm vụ mình được 5 điểm. Khả năng rất cao là phần mạch lạc gắn kết mình cũng được 9 đi, từ vựng mình có thể được 8 đến 9 đi, ngữ pháp mình được 9 đi, tối đa chỗ này cộng lại 9927 vẫn được 8.0 tròn đúng không? Nhưng khả năng rất cao ấy là do mình không giải quyết hết vấn đề, thành ra là cái điểm từ vựng này hiếm khi người ta sẽ cho 9, bởi vì do không giải quyết hết vấn đề ấy, mình không thể hiện cái trình độ của mình ở cái mảng còn lại cho người ta để thuyết phục người ta, thành ra tối đa sẽ được 8, thì lúc đấy sẽ được 7.5. Vậy đấy là maximum mình có thể đạt được luôn, và lần đấy mình được 7.5, mình cũng không có gì hối tiếc cả, bởi vì mình học được kiểu well, yeah, learn it the hard way. Cái kinh nghiệm xương máu của mình và mình truyền đạt lại cho mọi người nhé. Nhớ câu chữ N này, tử thần gọi tên, ok, thiếu phát tạch luôn. So mình sẽ đi vào cái bài này nhé. Gì đây, of all the tourism ở đây mà of all the tourisms about tourism, tourism nó là cái gì nhỉ, sự thật about tourism. Perhaps one of the truest is that it empowers people of different cultures to interact, learn and evolve. Giúp mọi người có thể interact này, learn and evolve. Bài này mình có phân tích ở một cái bài nào đấy rồi đúng không? Nhưng mà anyway, mình sẽ nói về cái phần hoàn thành nhiệm vụ cho bài này là chủ yếu, từ vựng thì mình đã giải quyết rồi đúng không? Although this has led some to worry about local culture disappearing. Đây là mình đang introduce cái việc phải protect nó đúng không? As a result of such interaction, my stance is that any kind of restriction or ban on tourism, đây mình refer đến banning, would not only fail to protect local culture, chính là protect local culture này, but also yield no benefits whatsoever. Mình vẫn chỉ nói đến cái no benefits thôi, chưa nhắc đến cái thằng change này. Có sao không? Well, đến đây thì nghe vẻ có sao, nhưng nếu trong thân bài mình có nhắc đến nó thì cũng không sao cả. Ok, mình chỉ cần address nó, mình nhắc ở thân bài, mở bài, kết bài đều không sao hết nhé. Nhắc đến nó và giải thích kỹ nó một tí là được. So, thân bài 1 mình sẽ nói về cái view màu này đúng không? View của thằng A đấy. Tại sao lại cần phải protect local culture và tại sao tourism should be banned để làm cái việc đó đúng không? Thì ở trong đây, granted, one might argue that by banning tourist activities in certain places, banning những cái hoạt động này ở một cái nơi nhất định nào đấy, the traditions and cultures in these areas can be preserved, có thể được bảo tồn. This is predicated on the assumption that with the presence of foreign travelers, native people will be affected by other cultures, ways of life and languages. Rõ ràng nếu mà người ta đến đấy chơi đúng không, người ta chửi thề này, người ta uống rượu này, người ta
mặc quần áo ngắn này các thứ này đúng không, thì các cái người dân đấy có thể sẽ bị ảnh hưởng. According to this theory, local people may start to reject their own way of life and beliefs to adopt more exotic ones. Exotic ones là chính là cái của bọn foreign travelers. Thinking that these are more enlightened and modern, đúng không? Những cái thứ này xịn hơn. Nếu không có này thì sao, đúng không? Đây là cái cách lập luận, cách giải thích chốt lại khá là hay để mình rất thường xuyên dùng cái này ở cuối. Without such interaction, perhaps they would not compare their traditional values to others. Người ta sẽ không so sánh, đúng không? Do đó có thể bảo vệ được, đúng không? Hence, do đó. Preserving the historic and culturally unique traditions, customs and practices of their area. Vậy thì cả cái khổ này mình đang address cái vấn đề là banning tourism, đúng không? Thì sẽ giải quyết được cái việc đấy, chính là mình sẽ preserve được cái traditions and cultures của những cái nơi đó. Ok. Nhưng cái view kia nghe phải xịn hơn, đúng không? Cái view này mình vẫn sẽ discuss như bình thường thôi, đề bài nó bảo discuss both views, do đó mình phải discuss cái view kia. However, this line of reasoning is not sound because the widespread use of the internet exposes people to foreign mores, mindsets and values regardless. Tức là kiểu nó sẽ làm cho mọi người như kiểu tiếp cận về hoặc là tiếp xúc với cả những cái mores này, mindsets này của những cái tụi khác, đúng không? Regardless, dù sao thì cũng sẽ bị như vậy thôi. This means that changes in different facets of life are inexorable. Inexorable là không thể ngăn cản, tức là inevitable, đúng không? Nên cái chỗ này nó sẽ giúp mình giải quyết được cái vấn đề ở trên đề bài này, đúng không? Nó bảo change is inevitable. Chỗ này mình có nhắc đến nó rồi, vậy là mình có hoàn thành hết nhiệm vụ. Ok, mình phải nhắc đến cái này nhé, không có and ở chỗ này và tạch luôn. And a form of indoctrination would ensue, tức là mình đưa ra cái bất cập đó. Tức là cái kết quả, tức là yield no benefits whatsoever, tức là nó không tạo ra bất kỳ một cái benefit nào cả, thậm chí nó còn đưa ra những cái như kiểu harm cơ, nó sẽ harm rất là nhiều thứ cơ. A form of indoctrination tức là một cái dạng của ngu dân hoặc là kiểu mị dân thì sẽ xuất hiện nếu the authorities decided to take away their citizens' chance to learn by deliberately restricting their access to the world. Cái chỗ này mình đang refer ngược lại đến cái chữ banning ở đây, hoặc là should be banned ở đây, đúng không? Chính là cái view này. Người ta muốn protect cái này thì actually người ta sẽ phải không cho người dân gặp bất kỳ một ai, hoặc là như kiểu lấy đi cái access to the internet của người dân để người dân không bị ảnh hưởng ấy. Tức là không bị ảnh hưởng thì sẽ giữ cái lối suy nghĩ truyền thống đấy, nhưng mà liệu rằng cái đấy có phải cái tốt không, đúng không? Thì nó chính là cái a form of indoctrination. So the corollary of this control would be the loss of critical thinking, which subsequently would have stultifying effects on the progress of the society. Nó sẽ ảnh hưởng đến cái progress of a society. Thì đây là kết quả này. Đây cũng là liên quan đến cái việc là do thậm chí không phải là không có benefits mà nó còn ảnh hưởng xấu nữa cơ. Furthermore, since tourism is a lucrative industry that also employs lots of people, a ban on this industry would result in huge job and economic losses. Nó sẽ tạo ra mất cả job này, mất cả về kinh tế này, đúng không? Thì đây là những cái liên quan đến cái view màu xanh ra trời, đúng không? Banning tourism will have no benefits, thậm chí nó còn rất tệ luôn đấy, chứ không chỉ là have no benefits, đúng không? Xong mình chốt lại thôi. In conclusion, prohibiting tourist activities for the sake of local culture is an unwise proposal. Okay, this is because it is pointless to stop change. Chính là cái thằng change is inevitable đó, đúng không? And such a ban would upset the equilibrium of the local economy, cái sự cân bằng của cái local economy, and cause hardship for local people whose living depends on the influx of holiday makers, đúng không? Vậy là mình đã address được tần tật các cái yêu cầu của đề bài. Ok, rồi nhớ nhất chỉ có như vậy thì mới được điểm cao cho phần hoàn thành nhiệm vụ thôi.
Đây là cái bẫy theo kiểu chết người luôn của cái dạng mà có chữ and. Tiếp tục nhá, mọi người nhìn dạng này. Some say that news has no connection with most people's lives. Đây là một cái idea rồi. And nó thêm một cái idea tiếp rất dễ chết, đúng không? Có những người sẽ chỉ tập trung vào cái này. It is a waste of time for most of us to read newspapers and watch television news programs. Mọi người thấy and không? Tách luôn, ok? Thiếu cái and ở đây một phát, tức là không nhắc đến cái connection ở đây, tách. Không nhắc đến cái newspapers với cả watch television news programs, tách. Ok? So, mình agree or disagree? Well, so chốt nhá. There's an opinion that news is detached, tức là không có liên quan đấy, to an average person's life. Cho những người bình thường như kiểu mình ấy. Mình không hay đọc news lắm. And people simply waste time on reading and watching news. And. Okay, không có and là tạch luôn. In this essay, however, I will challenge this school of thought. Mình sẽ đưa ra lý do tại sao nó sai, đúng không? Mình sẽ đi vào cái đầu tiên, đấy chính là tại sao news nó vẫn có connection với cả con người, đúng không? So most news is related to people's lives on a certain level. Nó vẫn related, mình chốt thẳng luôn vào vấn đề luôn, đó. Tiếp tục cái cách lấy ví dụ consider này, danh từ phát xong which, mọi người sẽ thấy cái cách đấy, đúng không? So consider the US 2020 presidential election. Okay, where were we? Vừa rồi mình phải đi có việc, chúng ta xem lại để chắc là đến chỗ consider. Anyway, so consider the US 2020 presidential election. Cái gì nhỉ? What is it? Cái bầu cử, đúng không? Năm 2020 này. Cái thứ mà kiểu seemingly có vẻ như has no connection with a Vietnamese person. However, who is going to be president-elect is a hotly debated topic among the Vietnamese population due to the potential laws enacted in the future. Rõ ràng mọi người nói về cái này rất là nhiều, đúng không? The economic war between China and the US during the Trump administration has weakened the Chinese economy, and the Chinese government has stopped most aggressive military actions in the South Sea, a large area of which is rightfully in Vietnamese water. Đây chính là về Việt Nam, đúng không? Rõ ràng là chiến tranh kinh tế này làm cho bọn như kiểu kinh tế của bọn Chinese này nó bị yếu đi này, và bọn Chinese government thì nó đã dừng những cái hành động như kiểu military actions rất là hổ báo ở Biển Đông này. Một cái khoảng lớn của cái chỗ đấy là kiểu theo luật pháp thì nó là của Việt Nam, chúng đánh nhau đấy rất là nhiều, đúng không? Thì mình vẫn đang kiểu chiến tranh với cả, không phải chiến tranh mà kiểu đấu tranh với cả tụi Chinese government về cái việc là chúng nó cái đường lưỡi bò các kiểu này, đúng không? So, thực ra mọi người nhớ là để viết được nhanh và hay thì cái đoạn này mình viết đâu đấy mất không đến 10 phút à. Tổng nó là do thực ra tổng mất đến khoảng đấy. Lý do mình viết được nhanh như vậy là bởi vì mình viết theo những thứ mà mình hiểu biết, mình biết về nó là cái gì. Nên đó, khi viết thì cố gắng được mọi người khi chuẩn bị ôn cho IELTS, khi ôn cho IELTS cố gắng đấy chính là đọc nhiều để mình có hiểu biết, cứ viết dựa trên những hiểu biết đấy. Tất cả những cái từ vựng, mình nói lại nhé, tất cả những từ vựng giúp mọi người đưa ra được cái ý kiến của mình một cách hiệu quả thì đấy là những từ vựng hay. Nên đừng quá tập trung vào những cái thứ mà kiểu kinh khủng làm gì, ok? Cứ tập trung phát triển ý của mình theo đúng nhất cái ý nghĩ của mình. Nhưng mà đấy cũng là cái vấn đề rất là lớn của các bạn học sinh cấp 2, cấp 3 chẳng hạn. Tư duy các bạn ấy về các vấn đề nó còn chưa học thuật, các bạn chưa hiểu biết thật sự sâu, thì là các bạn viết rất là trẻ con. Nên từ ý như kiểu là cái tư duy trẻ con thì từ vựng cũng trẻ con theo, đúng không? Nên rất khó để có thể ép các bạn ấy sử dụng từ vựng hay hơn. Nên cứ cái tư duy mình lớn dần, tự nhiên cái từ vựng nó yêu cầu ở một cái mức độ khác hơn, ok? Anyway, if the incumbent president, những cái người như kiểu là president mà đương thời đó, lúc mình viết cái bài này là khi mà Trump vẫn đang nắm quyền, gets re-elected, Vietnamese people can hope that the Chinese government's aggression will be curbed, tức là sẽ bị giảm bớt đi, tất cả những thứ xấu curb được hết, đúng không? And this affects Vietnamese people's lives. Therefore,
It is unreasonable to say that news is fundamentally disconnected with people's lives. Okay. Ok, yeah, that's it. Thì mọi người sẽ thấy ở trong đây mình phân tích một cái example thôi đúng không? Đấy là cái vụ như kiểu là gì nhỉ? Bầu cử tổng thống ở Mỹ này, đúng không? Thì mình sẽ phân tích cái đấy nó liên quan gì đến cả cái cuộc sống của con người, liên quan gì đến cuộc sống của tận những cái người ở Việt Nam luôn, đúng không? Chứ không hẳn chỉ những người ở Mỹ. So nó vẫn kiểu related to people's lives on a certain level, đúng không? Thì mình sẽ review cái view nó bảo đấy chính là has no connection with most people's lives, đúng không? Mình sẽ review cái này. Tiếp theo, khổ thân bài 2, mình sẽ nói về cái việc tại sao nó vẫn tốt, đúng không? Đề bài nó bảo it is a waste of time. Okay, mình bảo no, so it is also wrong to say that people essentially waste time reading newspapers or watching news channels. Mình phải nhắc đến cả hai cái này nhé, đề bài nó bảo thế mà, đúng không? So this is because these activities help people avoid potential problems. Này. Help avoid cái này thì nó là not a waste of time, đúng không? Actually beneficial. And allow them to gain insights in many aspects of life. So có thể hiểu biết thêm về cuộc sống này, tránh được các vấn đề này. As for the former là gì? Chính là cái avoid potential problems. Mọi người nhớ là khi nhắc đến A và B nhé. A, B này thì former là thằng A, latter là thằng B, được chưa? As for the former, if one watches news about a tragic car accident caused by drunk driving, he or she is likely to avoid such a driving behavior and dissuade their drunk friends from driving themselves home, đúng không? Thì đây rõ ràng là avoid được cái vấn đề là drunk driving, đúng không? Avoid potential problems. In addition, mình sẽ nói về cái insights in many aspects of life, đúng không? Many pieces of news can provide people with a wide range of knowledge. Liên quan đến knowledge này, chính là insights này. Thực ra là gain insights into thì nó sẽ hay hơn. Anyway, most of which can come in useful in the future. Đó, mình sẽ chốt đây chính là come in useful. Nếu mọi người biết cái cụm come in handy, thực ra hai cụm này giống nhau, nhưng mà come in useful thì nó sẽ formal hơn một tí. Come in handy nó cũng có nghĩa là sẽ có ích trong tương lai. Okay. For example, có ích là như nào, đúng không? After reading about the contagiousness of the COVID-19, my mother set up a factory manufacturing face masks and made a fortune. Mẹ mình không làm cái này nhưng mà well, mọi người có thể lấy cái example để có thể illustrate cái point của mình đằng trước là được, cứ hiệu quả là ok, kể cả dùng my mother các thứ vẫn ok hết. Mình đã từng lấy ví dụ như này và được 7.5 trong phòng thi, vẫn rất là ngon, đúng không? Không sao cả. Mình tin rằng bài này thừa sức có thể được 8 trở lên. Chẳng qua cái ví dụ cái lần mình được 7.5 mình viết nó hơi kỳ cục thôi. Lần đấy mình phải viết vội vàng một khổ thân bài 2, một cái kết luận trong vòng 10 phút và well, not good. Anyway, trong cái khổ này thì mình đưa ra cái ví dụ thứ nhất, đấy chính là về cái drunk driving, đúng không? Thì nó sẽ có thể avoid the problem, đấy là cái benefit số 1 này. Tiếp theo nó có thể những cái knowledge này có thể come in useful in the future, đấy là benefit số 2 này, đúng không? Thì rõ ràng nó không phải là a waste of time, đúng không? So, chốt lại mình sẽ không đúng cả hai ý kiến trên luôn. Nhưng mọi người nhớ trong bài này mình dùng để watches news này. Xong chỗ này mình nói về reading này. Đấy, tức là mình sẽ phải nhắc đến cả hai cái yếu tố mà đằng trước này trên thân bài, trên cái phần này có nói. Ok, nó bảo gì? Watch television news này và read newspapers này. Đó, mình phải refer đến cả hai cái đấy luôn, đúng không? So, in conclusion, it is a mistake to say that news is unhelpful and that it is a waste of time to read news. Mọi người sẽ thấy là not unhelpful, đúng không? Tức là nó chính là a waste of time đấy, nhưng mình sẽ paraphrase nó đi thôi. This is because any event can directly or indirectly affect a person, and knowing about it can help people avert the associated problems or gain certain opportunities. Có cái opportunity giống như kiểu my imaginary mother ở đây, đúng không?
và avoid được cái associate problems liên quan đến cái event đó. That's it. Thế đó, đây là dạng mà có chữ and. Ngay cả các cái dạng bài khác nhé, problem solution này, hay là what else, advantages, disadvantages này, tất tần tật những cái thứ sắp tới mình dạy ạ. Cứ khi nào mà có chữ and thì mọi người nhớ là phải adjust tất tần tật những cái thứ đấy. Ok, otherwise mọi người sẽ bị trừ điểm rất nhiều. Ok, bài này nếu mà thiếu cái and này, tức là mọi người không nói về cái việc là nó detached, không nói về cái việc là chúng nó nghĩ rằng là news has no connection, mà chỉ nói về cái phần này, it is a waste of time, mọi người sẽ bị 5 điểm, không hoàn thành hết nhiệm vụ. Ok, rất là tệ đúng không? Nếu mà mình nói về cái này, nhưng mà thiếu về kiểu read newspapers and watch này, thì mọi người sẽ được 6, đại khái là được một nửa rồi, gần hết, tối đa là 6 điểm. Rất nguy hiểm đúng không? Nên đó, tập trung vào nhé. And, cứ có and thì mọi người nhớ đấy chính là mình phải address rất là tận. Alright, bye guys.